Đây rồi, con đây rồi. Hello Jack này con, Đạt này, Diệp Linh này, Việt Tiến này, trẻ con nhé. Đăng Quang, trẻ con, Hải Long, Nhật Minh, Quốc Anh. Rồi con ơi, thế nào? Ở buổi học trước ấy thì thầy trò mình đã cùng nhau học xong tài liệu bản số 3 rồi nhỉ? Đó, hôm nay thì mình sẽ cùng nhau chuyển sang tài liệu bản số 4 con ơi, một chủ đề rất là quen thuộc với thầy trò mình thôi. Đó là chủ đề liên quan đến fraction con, phân số. Đây là các nội dung chính con ơi. Manipulating fractions, right? Operations with fractions. Problem solving, the unitary method with fraction, square roots of fractions. Vâng, thì mình đi vào từng chủ đề một nhé. In previous years, we have seen how fractions are obtained when we divide a whole into equal portions. In general, the divisions a divided by b, right, can be written as the fraction a over b. Tổng quát đấy con. Bây giờ thì cái phép chia a chia cho b ấy, thì chúng ta có thể viết nó dưới dạng phân số a phần b. A over b means we divide a whole into b equal portions and then consider a phần b thì có nghĩa là chúng ta chia a thành b phần bằng nhau and then consider a of them. Không phải chia a thành b phần bằng nhau mà là chúng ta chia một cái số tự nhiên nữa. A whole, chia một số tự nhiên thành b phần bằng nhau và đi xem xét a phần trong số đấy. Ví dụ phân số 3 phần 10 chẳng hạn, chia cái bánh thành 10 phần và đi để ý đến 3 phần đúng không? Đó, có thể là ăn 3 phần chẳng hạn thế. A over b, a is the numerators, is the number a portion considered. Tử số đó, numerators là cái số lượng phần mà chúng ta đang quan tâm đến. The bar indicates the divisions. Cái dấu gạch ngang thực ra chính là phép chia. The bar. And the denominators is the number of portion we divide a whole into. Mẫu số, denominators, cái số lượng phần mà chúng ta chia cái số tự nhiên ban đầu thành từng đấy phần, right? The denominators cannot be zero as we cannot divide a whole into zero pieces. Và mẫu số thì chắc chắn rồi, nó sẽ không thể là bằng không được. Mẫu số không thể bằng không được, bởi vì chúng ta sẽ không thể chia ví dụ chia một chiếc bánh thành không phần. Rõ ràng là chúng ta đang có một chiếc bánh cơ mà, chúng ta không thể chia nó thành không phần nào được. Tức là chúng ta có thể không chia, để nguyên cái chiếc bánh đấy và không chia gì thì vẫn có một chiếc bánh, nhưng chúng ta không thể chia nó thành không phần được. Nice. Trừ khi là chúng ta ăn nó. Chuyện nào con ơi. Part A, manipulating fractions. The fraction 4/7. Khi con gặp một cái cụm từ như gọi là 4/7 thì con sẽ hình dung đây là phân số 4/7. 4/7 thì thầy nhắc lại một chút, chắc con cũng biết rồi, thôi thầy cứ nhắc lại là cách đọc phân số thôi. Phân số thì có tử số trên và mẫu số ở dưới. Thì tử số mình đọc là số thứ tự 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Thật sự là con tử số đọc là số đếm. Còn mẫu số ở bên dưới thì mình đọc là số thứ tự. The first, the second, the third, the fourth, the fifth, sixth, seventh, eighth, ninth, 10. Và cứ như vậy. Thì khi mà chúng ta gặp một cái từ là 4/7 như thế này thì chúng ta hiểu đây là phân số 4/7. Kể cả nếu như không có từ the fraction ở phía trước, 4/7 can be represented in a number of different ways. Phân số 4/7 có thể được biểu diễn theo nhiều cách. Associated regions, chúng ta có thể là có 7 hình chữ nhật thì tô 4 luôn. Tô 4 hình này, đúng nè. Or as pieces of pie, hoặc là các cái miếng của một cái hình tròn, đúng nè, chia hình tròn thành 7 phần. Tô 4 phần. Hoặc là trên trục số đó, number lines 4/7. From 0 to 1 we divide from the 0 to 1 divide into 7 intervals. 7 khoảng chia thành 7 khoảng luôn. 7 equal intervals. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. And the fraction 4/7 is 1, 2, 3, 4. On the fourth nha, là nằm ở cái vạch thứ tư, cái vạch thứ tư tính từ không, hoặc là viết theo kiểu ký hiệu luôn, được biểu diễn bằng ký hiệu 4/7. Có hai cách đọc phổ biến là 4/7, còn có một cách đọc nữa đó là có đọc là cái thanh ngang ấy, cái phân số này có đọc là over nha, 4/7. Thì cái cách đọc over này ấy, thì người nước ngoài họ ít sử dụng hơn. Đây là một trong những cái ví dụ điển hình như vậy. Proper and improper fractions cũng là hai khái niệm được nhắc đến trong toán tiếng Anh, nhưng mà trong toán tiếng Việt mình sẽ không có từ để dịch sang này. Oh my god! A fraction which has a numerator less than its denominators is called a proper fractions. Một cái phân số mà có tử số nhỏ hơn mẫu số thì được gọi là proper fraction. Ở trường ngược lại là a fraction which has a numerator greater than its denominators is called an improper fraction. Phân số mà có tử lớn hơn mẫu thì được gọi là improper fraction. Thì con thấy nhé, rõ ràng ấy là ở trong toán của Việt Nam mình ấy là chúng ta không có tên gọi cho những cái phân số theo kiểu là tử lớn hơn mẫu hay là tử nhỏ hơn mẫu đâu. Chúng ta không có tên gọi cho những cái phân số đấy cơ. Nên là trong những cái trường hợp mà những cái từ mà không có khái niệm để dịch sang tiếng Việt tương ứng ấy, thì là thầy thường để nguyên cái nghĩa cái từ tiếng Anh của nó. Proper là những phân số có tử nhỏ hơn mẫu và improper là những phân số có tử số lớn hơn mẫu số. For example, a 1/4 is a proper fraction and 7/4 is an improper fraction. Phân số thực sự 1/4 này, từ 4 phần lấy ra 1 phần này, còn 7/4
là từ một vẫn có cả phần nguyên vẹn đúng không? Và có cả những phần bị dang dở nữa. Alright, when an improper fraction is written as whole numbers and fractions, it is called a mixed numbers. Và những phân số không thực sự khi mà được viết dưới dạng là một cái số tự nhiên cộng với một phần phân số thì nó được gọi là hỗn số. For example, 7/4 can be written as a mixed number 1 and 3/4. Yeah. Đọc hỗn số thì rất đơn giản, con chỉ cần đọc phần tự nhiên và thêm chữ and nữa thôi. 1 and 3/4. We can see this in the diagram above as there is one whole square shaded plus 3/4 of another square. Thì phân số 3/4 ấy, thì ngoài cách đọc là 3/4, con có thể đọc là 3/4 cũng được. Con biết đấy, quarters cũng là từ để nói về 1/4 đúng nhỉ? Rất hay dùng trong việc nói thời gian. Quarter, 15 phút đấy. Rational numbers, số hữu tỷ. A rational number is a number which can be written in the form a over b, where a and b are both integers and b is different from zero. Số hữu tỷ là một cái số mà có thể được viết dạng a phần b. Ở đó a và b là cả hai đều là số nguyên, integers, số nguyên. Negative fractions, những phân số âm. In chapter 3 we saw that whenever we divide a positive by a negative or a negative by a positive, the result is negative. Việc mà chia âm dương này, thầy tin là con cũng đã nắm chắc rồi. Thông thường thì cái dấu âm ấy, cái dấu của phân số thường hay đặt nó ở trước cái thanh bar, thanh ngang, đúng không? Rồi, simplify fractions, tối giản phân số. Right, we can simplify a fraction by cancelling common factors in the numerator and denominators. Chúng ta có thể tối giản phân số bằng cách là triệt tiêu ước số chung của tử số và mẫu số. Ví dụ tử số và mẫu số đều có chung nhau ước số là 5 chẳng hạn, tử chia cho 5, mẫu cũng chia cho 5, thì cái từ cancel ấy con ạ, cái từ cancel chính là từ triệt tiêu, có thể dịch ra là triệt tiêu ở trong tiếng Việt. When a fraction is written as a rational numbers with the smallest possible denominators, we say it is in lowest terms. Khi một phân số được viết dưới dạng là số hữu tỷ với mẫu số nhỏ nhất có thể thì chúng ta nói nó là ở dạng tối giản nhất, lowest terms. Two fractions are equal or equivalent if they can be written in the same lowest terms. Hai phân số được gọi là bằng nhau hoặc là tương đương nếu mà chúng cùng được viết dưới dạng tối giản giống nhau. Cái dạng tối giản của chúng là như nhau thì hai phân số đó có được gọi là tương đương hoặc bằng nhau. Comparing fractions, so sánh phân số. Compare fraction, we first convert them to equal fractions with a common denominators, which is the lowest common multiples of the original denominators. Denominator is called the lowest common denominators or LCD. Khi mà trong toán tiếng Anh con gặp từ LCD thì đừng nghĩ đến màn hình LCD đúng không? Đây là lowest common denominators, mẫu số chung nhỏ nhất. Để so sánh phân số chắc chắn rồi chúng ta sẽ chuyển chúng thành những cái phân số tương đương mà có mẫu số chung như nhau. Ở đó quy đồng để đưa nó về cùng một mẫu số rồi mình so sánh. Rất đơn giản. Operation with fractions, phép tính với cả phân số. Addition and subtraction, cộng và trừ. Alright, to add or subtract fraction, để cộng hoặc trừ phân số. If necessary, convert the fraction so they have the lowest common denominators. Nếu cần thiết thì chúng ta sẽ chuyển đổi các phân số này để nó có cùng mẫu số chung nhỏ nhất. Then we add or subtract numerators. The denominators stay the same. Cộng hoặc trừ tử số mới với nhau và mẫu số thì giữ nguyên không đổi, stay the same. When adding or subtracting mixed numbers, you can first convert them to improper fractions and then perform the operations. Khi mà cộng hoặc trừ hỗn số thì chúng ta có thể bước đầu tiên là chuyển đổi các cái hỗn số này thành phân số không thực sự, improper, là chuyển về phân số. Và sau đó chúng ta thực hiện phép tính, perform the operation. However, you can also add the whole numbers and fraction separately, then combine the result. Đúng rồi, bạn cũng có thể cộng phần tự nhiên với nhau, cộng phần nguyên với nhau và cộng phần phân số với nhau, cộng riêng rẽ từng phần với nhau. Rồi chúng ta combine the result, chúng ta kết hợp hai kết quả lại với nhau. Multiplication of fractions, phép nhân phân số. To multiply two fractions, we multiply the two numerators to get the new numerators and multiply the two denominators to get the new denominators. Nhân hai tử số với nhau, nhân hai mẫu số với nhau, rất đơn giản. Right, to make multiplication easier, we can cancel any common factors in the numerators and denominators before we multiply. Để giúp cho phép nhân nó dễ hơn thì chúng ta có thể triệt tiêu, cancel, triệt tiêu ước số chung của tử số và mẫu số trước khi thực hiện phép nhân. Nói ngắn gọn là chúng ta trước khi nhân thì chúng ta simplify phân số đấy, nhân cho nó dễ. Reciprocal, phân số nghịch đảo. Right, two numbers are reciprocals of each other if their product is ones. Hai số được gọi là nghịch đảo của nhau nếu như tích của chúng là bằng 1. For any fraction a over b, we notice that a over b
times b over a is equals to 1. Reciprocal of a over b is b over a. Right, dividing fractions, chia phân số. To divide by a number, we multiply by its reciprocals. Để chia cho một số nào đấy thì chúng ta sẽ nhân với nghịch đảo của nó. Chia cho 2 thì nhân với 1/2, chia 5 là nhân với 1/5. Part C, right, problem solving, giải bài toán. In this section we see how fractions are applied to the real world. They can describe a part of a quantity or a group of objects. Trong cái phần này chúng ta sẽ xem là phân số được áp dụng như nào. Right, for example, 3/4 of 12 coins is 9 coins. 3/4 của 12 đồng xu thì là 9 đồng xu, rất đơn giản rồi. Right, examples like this one tells us that f is replaced by cross signs. Right, chúng mình sẽ làm bài cuối cùng, bài 12. Right, question 12. Severe owns 1/3 of a bakery, 2/5 of a grocer's shop, and 1/6 of a clothing store. The profits from these stores last year was blah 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 blah. Respectively, how much profit did Severe make from the 3 businesses last year? Nó là bạn Severe, bạn own, bạn sở hữu 1/3 cái tiệm bánh, 2/5 cái cửa hàng bán đồ lưu niệm và 1/6 cái cửa hàng quần áo. Wow. Lợi nhuận từ những cửa hàng này năm ngoái là từng đây tiền lần lượt, respectively, lần lượt. Bakery là số đầu tiên, grocery shop là số thứ hai, clothing store là số thứ ba, lần lượt đúng thứ tự trước sau. Vậy thì bạn ấy đã kiếm được bao nhiêu tiền lợi nhuận, đúng nhỉ? Từ 3 cửa hàng này, rất đơn giản thôi, thì mình nhân theo thứ tự thôi, đúng không? 1/3 times blah blah, 2/3 times this number, 1/6 times the last numbers, and then we add them together. So chúng ta cộng chúng vào với nhau, cộng 3 cái tích đấy vào với nhau. Part D, the unitary method with fraction. Thì xem ở đây có gì nhỉ? Right, if 4/7 of an amount of money is $480, then 1/7 of the amount equals 480 divided by 4 equals 120. Đại loại là khi mà họ cho mình ví dụ 4/7 của một cái gì, của một lượng tiền là bằng $180 chẳng hạn, thì mình sẽ chia cho 4 để ra 1 phần. Khi mà chúng ta làm các bài toán liên quan đến phân số ấy, thì chúng ta rất hay là tính ra 1 phần bằng bao nhiêu. Ví dụ như là hồi tiểu học chẳng hạn, đúng không? Mình vẽ sơ đồ, đúng không? 3 phần là tương đây thì tính ra 1 phần là bằng bao nhiêu, đoạn là bằng bao nhiêu. Cái quá trình mà thầy cho mình tính ra 1 phần là bao nhiêu đấy chính gọi là the unitary method with fractions. Phương pháp tính thành gọi là quy về một đơn vị, tính quy về 1 phần là bằng bao nhiêu. Khi mà tính được 1 phần rồi thì mình sẽ tính được là 6 phần, hoặc là mình tính được là 7/7 là bao nhiêu, mình tính được mọi thứ, đúng không? So given the values of a number of parts of a quantity, we can find one part of the quantity and then the whole quantities or another fraction of the quantities. This is called the unitary method. Tính ra 1 phần, rồi từ đó, từ cái 1 phần đấy muốn tính ra bao nhiêu phần thì tính, được không? Số 9 nào con ơi. Question 9. In autumn, a tree starts to shed its leaves. 2/5 of the leaves fall off in the first week. 1/2 of those remaining fall off in the second week, and 2/3 of those remaining fall off in the third week. 85 leaves now remain. A. What fraction of leaves have fallen off at the end of the second week and the third week? 1 hour later. Đây là tác phẩm Chiếc lá cuối cùng. Vào mùa thu, một cái cây bắt đầu rụng lá. Đấy, 2/5 số chiếc lá thì rụng vào tuần đầu tiên. 1/2 của số lá còn lại thì rụng vào tuần thứ hai. 2/3 của số lá còn lại thì rụng vào tuần thứ ba. Cuối cùng còn lại 85 chiếc lá. Câu A, bao nhiêu phần chiếc lá đã rụng vào tuần thứ hai và tuần thứ ba? Và câu B là how many leaves did the tree have to start with? Đó, cái cây này lúc ban đầu có bao nhiêu chiếc lá? 2000 years later. Theo Tiến là cây đó lúc đầu có 850 lá, thì mình xem đúng không nhỉ? 850. Như vậy là thì có gì? Lúc ban đầu là total đi. Tuần thứ nhất, the first week thì rụng mất 2/5. Tuần thứ hai là chúng ta rụng mất 1/2 của phần còn lại. 1/2. Phần còn lại là 3/5 of 3/5, 3/10 of total. Tuần thứ ba là rụng bao nhiêu ta? 2/3 của phần còn lại. Vậy chúng ta sẽ có là tuần thứ ba ấy thì sẽ là rụng mất 2/10 là 1/5 của tổng. 1/2 of total. Rồi và cuối cùng vẫn còn lại là 85 chiếc lá. Remain 85 leaves. Như vậy là 85 chiếc lá này thì sẽ ứng với gì? Sẽ ứng với phần còn lại sau cùng. Với số 1/10 of total. Như vậy là 85 chiếc lá thì ứng với 1/10 của tổng chiếc lá ban đầu. Vậy dễ dàng thì cho mình tìm được tổng là bằng and 50. 850. Việc mà chúng ta tìm được tổng là 850 rồi thì tìm tuần thứ hai, tuần thứ ba hay tuần nào đi chăng nữa thì cũng rất là đơn giản rồi. 850 là đúng. Con ơi, thế thì thầy trò mình sẽ tạm dừng buổi học ngày hôm nay ở đây, đúng không? Con nhớ là ở nhà cố gắng dành thời gian làm các bài trên này.
mấy bài này cũng khá là hay này. Những cái bài trên á, phần bên trên á thì hơi dễ, nhưng mà những cái phần này thầy nghĩ cũng được, mấy cái bài này cũng được. Con sẽ lại cố gắng làm ở nhà và dành thời gian xem tiếp cái phần ở bên dưới. Bye con, nghỉ ngơi sớm nhá. Cảm ơn con nhiều.